cái chim over here. Táo. Nhìn táo ở trên John Hopkins. Pretty color, huh? Nhìn là màu gì nè. Tha hồ mà ăn táo luôn á, trồng táo nó lấy được chỗ đây nó ăn. Where are you? Bird. You're gonna hear where you are. Đi về nhà để thấy nó bay đi nữa. Oh, see you leave. Okay, you see the town here. Ô con. Green apple? No, it's different kind. It's the cây nó còn nhỏ. Thì có chim nghĩ cái ổ nó gần đây á, thì nó bảo vệ con đó. Oh. I think con nó somewhere in here, nó không muốn đi, nó muốn bụt cái con. Nó kêu mình get out of here. Phải không? My baby is around. The bird doesn't go away. Yeah, the bird trying to protect. There's a young bird somewhere around. Yeah. How you know? Because that's what they do. They don't want to fly away. Really? They want to aggressive. Really? Yeah. Oh, they come and get you. They're aggressive because they say, hey, get the hell out of here. Chim này mà không thấy mình mà không sợ nữa ha. Tại con đó mà. Yeah. Nó muốn bảo vệ con đó mà. Phải không? Yeah. Oh, they come, the bird come and attack me. Yeah, because we are invading the bird area. Okay, this way. Đây là cắt vườn trái cây của con chim. Hello bird, we're not gonna hurt you. Úp. Wow, chim này dạng dễ sợ ha. Thấy tới mà không chịu đi luôn. Nó hey, cái ổ đó kìa. Yeah. Chim hả? Oh, I see. That's the reason why. Oh, chim mà nó bảo vệ. Nó bảo vệ con đó. Con nó nằm trong. Yeah. Đâu? Đây hả? There, yep. It's in there. But now I know why. I mỗi lần Nhiều con chim mà behave hay like à? that, that's where that might happen. Chim nè. Rồi, chim nằm đó. Đấy, mình ngồi đây thôi, nó ngồi nó chờ mình tắt đi thôi. Thường chim biết gặp mình nó chạy ra. Mà sao? Đó, chim nó cũng chim nó còn biết thương con nó ở chim người. Rồi, you see that? See the mother. Oh, ngồi xuống nước này. Ngồi canh nó, chim nó canh mẹ nó canh con. Một chừng đó. Mình thấy mấy cái apple này trái nhiều ha. Đây là lot of apple, nhà mình cái apple mình trái nhỏ. Chim nó nằm trong góc này nè. Giờ lại nó mổ mình liền á. You think? It would try, yeah. You originally try to peck you. Really? You don't want to mess around with the mother bird, man. See, mother protect the kid. So don't complain me. Okay. Ngồi nó ngó mình á, chim ngó. Yeah. I know that this bird behaves like a little differently. I knew there's mình gì hay vậy? Because it's just like from the country, you know, that's nature, you know. Straight to your face. Really? You know? Yeah, okay, I'm going. You scare me, but they will fly straight to your face if you don't leave. Okay, I'm leaving. I'm leaving. Okay. Alright. Take care of your baby. You scare me. Đi cái nó không kêu nữa chứ, nó biết. Mình tới là làm nữa. Mình tới đi. Đó. Đó là nó mổ mình. Ôi trời ơi.